Hi, minasan, konnichiwa. Chào mừng các bạn đã đến với buổi học tiếng Nhật cùng Nhật ngữ Hoa Sen. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu mẫu ngữ Pháp N5 trong cuốn Minna no Nihongo. Hai, hajime masho. Và trước khi đi đến với bài học ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau xem một bức ảnh nhé. À, đây là núi Everest đúng không nào? Với chiều cao là 8.800m. Everesto wa 8.800m desu. Còn đây là núi Phú Sĩ với chiều cao là 3.776m. Fujisan wa 3.776m desu. Và chúng ta sẽ thấy là núi Everest thì cao hơn so với là núi Phú Sĩ. Everesto wa Fujisan yori takai desu. Everesto wa Fujisan yori takai desu. Núi Everest thì cao hơn so với núi Phú Sĩ. Chúng ta sẽ thấy xuất hiện một mẫu ngữ pháp mới, danh từ 1 quá, danh từ 2 yori, tính từ desu. Và ý nghĩa là N1 thì tính từ hơn so với N2. Cách dùng, đây là câu so sánh hơn, và trong đó N1 được đưa ra so sánh với N2. Và để hiểu rõ hơn về mẫu ngữ pháp này, chúng ta hãy cùng nhau đi đến một vài ví dụ sau đây nhé. Ở bức hình này thì cái được đưa ra so sánh là thịt bò so với thịt gà. Thịt bò với giá là 1.500 yên, còn thịt gà là 500 yên. Vậy thì chúng ta sẽ nói Yuniku wa toriniku yori takai desu. Yuniku wa toriniku yori takai desu. Thịt bò thì mắc hơn thịt gà. Nhìn vào bản đồ thì chúng ta sẽ thấy rằng cái vùng Kyushu thì nhỏ hơn so với vùng Hokkaido. Kyushu wa Hokkaido yori chisai desu. Kyushu wa Hokkaido yori chisai desu. Kyushu thì nhỏ hơn so với Hokkaido. Nhìn vào bản đồ thì chúng ta cũng thấy là rằng Mỹ thì lớn hơn so với Trung Quốc. America wa Chugoku yori ooki desu. America wa Chugoku yori ooki desu. Mỹ thì lớn hơn Trung Quốc. Mỹ thì lớn hơn Trung Quốc thì tất nhiên Mỹ sẽ lớn hơn hẳn so với Nhật Bản đúng không nào? America wa Nihon yori zutto ooki desu. America wa Nihon yori zutto ooki desu. Mỹ thì lớn hơn hẳn so với Nhật Bản. Và ở đây chúng ta sẽ thấy một phó từ zutto có nghĩa là hơn hẳn. Và bài học ngày hôm nay của chúng ta sẽ kết thúc ở đây. Có điều gì thắc mắc, các bạn hãy để lại bình luận bên dưới. Đội ngũ giáo viên Nhật ngữ Hoa Sen sẽ xem và giải đáp thắc mắc cho các bạn nhé. Hai, minasan, mata kondo onegashimasu.